事業協同組合のタミヤと申します。弊組合では企業様の技能実習生を二人三脚でサポートしています。今回は帝王絶の技能検定試験の勉強を頑張っている実習生に向けた動画となっています。動画内では日本語、インドネシア語、ベトナム語で分かりやすく解説していますので、一緒に勉強していきましょう。動画内で解説する MEC オリジナル問題は、一般社団法人日本溶接協会のウェブサイトを参考に問題集を作成しました。さあ、それでは始めていきましょう。はい、1番、高い場所で溶接作業をするときには安全帽をかぶらない。答えは丸ですか×ですか？答えは×です。Hay, Việt Nam ngồi để sẽ cho mình xem. Khi làm thao tác hàn ở vị trí trên cao thì không đội mũ bảo hộ, đúng không? Mũ bảo hộ là Anzenbo hoặc là Helmetto, đúng không? Kabula này, nhưng mà không đội mũ bảo hộ thì đáp án của chúng ta đáp án sai nhé. Đây là mũ bảo hộ. Khi nào làm công trường các bạn bắt buộc phải đội, đúng không? Thì đáp án này của chúng ta đáp án sai. Hai, Indonesia Guru Sesumesimas. Oke teman-teman, sampai ketemu kembali dengan video kita kali ini yang membahas mengenai Teiyositsu, pengelasan tangan, bisa dibilang bahasa Indonesia ya. Jadi pada nomor 1 ini bila diartikan dalam bahasa Indonesia adalah pada saat mengelas di tempat ketinggian tidak memakai pelindung kepala atau helm. Itu jawabannya benar atau salah? Ya jawabannya salah ya. Di mana-mana kalau jadi gemba harus pakai helm. Hai, sisite minum desu. Niba, kinzoku no ita wa ryosetsu shite mo henkei suru. Kotae wa maru desu ka? Batsu desu ka? Kotae wa maru desu. Hai, Indonesia Gode Setsumesimas. Oke teman-teman, pada soal nomor 2 ini bila diartikan dalam bahasa Indonesia adalah piringan besi atau dibilang dalam bahasa Jepangnya kinchoku ita ini ya teman-teman, kayak gini ya misalnya. Itu apabila dilas akan berubah bentuknya. Itu jawabannya betul atau salah? Ya betul ya, karena kan las itu kan panas, pasti berubah lah dia bentuknya ya. Hai. Hai, Việt Nam ngồi đây sẽ trình bày xin. Câu số 2. Câu số 2 người ta nói là kinzoku nghĩa là cái ván bằng kim loại, đúng không? Ván bằng kim loại cũng bị biến đổi nếu được hàn, nếu làm thao tác hàn. Thì đây là cái tấm ván bằng kim loại nhá. Kinzoku no ita, ita nghĩa là cái tấm ván nhá. Thì khi mà hàn thì cái miếng kim loại đấy sẽ bị biến đổi. Đáp án của chúng ta đáp án đúng nhá. Hay. Hai, suzuki sugi no mondai desu. Sambang, Yosetsu holder wa anzen taisaku o shita holder wa tsukawanai. Kotae wa maru desu ka? Batsu desu ka? Kotae wa batsu desu. Hay, Việt Nam ngồi đây xin chúng mình xin. Câu số 3. Không sử dụng cái kẹp giữ đồ vật với các biện pháp an toàn. Đây là cái kẹp này, cái kẹp giữ đồ vật. Các bạn làm hàn các bạn biết đúng không? Nó là một cái dụng cụ để dùng với các biện pháp an toàn, nên là đáp án của chúng ta đáp án sai. Tsukawa này nghĩa là không sử dụng cái kẹp này, nhưng mà trong cái thao tác hàn bắt buộc phải dùng cái kẹp này để kẹp vật nhé. Hai, Indonesia Gode Sesumesimas. Oke teman-teman, jadi nomor 3 ini bila diartikan dalam bahasa Indonesia adalah, jadi Yosetsu Boholda tuh ini ya teman-teman ya, ini Yosetsu Boholda itu bila diartikan dalam bahasa Indonesia-nya tidak memakai batang las holder. Ini maksudnya batang las holder ya, yang telah diambil langkah keamanannya, yang telah diuji coba keamanannya tuh nggak dipakai pada saat mengelas. Itu benar atau salah? Ya jawabannya salah ya, dimana-mana pakai yang benar-benar sudah diuji keamanan kan tuh harus dipakai baru bekerja. Hai, suzuki sugi no mondai desu.
4番直径4ミリの溶接棒を使う時の溶接電流は約120から180アンペアである。答えは丸ですか×ですか？答えは丸です。Hai, Indonesia gue setsume shimasu. Oke teman-teman, di nomor soal 4 nih bila diartikan dalam bahasa Indonesia adalah pada saat memakai batang las berdiameter 4 mm, aliran arus listriknya itu sekitar 120 sampai 180 ampere. Itu jawabannya betul atau salah? Jawabannya betul. Oke teman-teman, jadi soal seperti ini tuh ya soal hafalannya, jadi harus benar-benar dihafal. Kalau 4 mm ya berarti sekitar segini ampernya. Hai. はい、ベトナム語で説明します。Khi sử dụng que hàn có đường kính 4mm thì dòng điện hàn khoảng 120 đến 180 ampere. Thì đáp án của chúng ta đáp án đúng nhé. Khi cái khoảng dòng điện dòng điện đi khoảng là phải 120 đến 180. Thế nên đường kính này trong khoảng 4mm thì đúng rồi nhá. Đáp án của chúng ta đáp án đúng. はい、続いて次の問題です。5番、被服悪溶接はペンキを塗った溶接棒を使う。答えは丸ですか×ですか？答えは×です。はい、ベトナム語で説明します。Hàn hồ quang được sử dụng hàn que có phủ lớp sơn. Lớp sơn gọi là penki là sơn nhá. Thì đáp án của chúng ta đáp án sai. Đây là cái hình ảnh hàn đây. Khi mà cái lớp que hàn ấy thì là chúng ta không được sơn phủ bằng sơn, thì bắt buộc phải phủ bằng cái chất flux cơ sự, đúng không? Gọi là flux cơ sự, nó là một cái chất thông lượng, dùng cái thông lượng gọi là chất keo ấy, nó giống như một chất keo. Thì khi hàn nó không bị bong ra. Nếu mà trường hợp mình dùng sơn thì là lúc mà hàn cái lớp sơn này có thể bong hoặc chảy ra nhá. Thì đáp án của chúng ta đáp án sai. Hai, Indonesia Gode Setsumishimasu. Oke teman-teman, di soal nomor 5 ini bila kita artikan dalam bahasa Indonesia adalah, jadi hifuku aku yasetsu atau bahasa Indonesia bisa dibilang las hifuku. Las hifuku itu adalah memakai batang las yang telah dicat oleh cairan penki. Jadi ini kan ada penki nih teman-teman. Cari bahasa Indonesia susah aja, saya tetap pakai aja dengan bahasa penki. Itu benar atau salah? Salah teman-teman. Ini juga termasuk soal hafalan, jadi bukan pakai penki ya teman-teman nih. Yang apa nih, batangan ini nih. Batangan ini tuh dulu tuh sebelah pastibo tuh bukan pakai dicat dengan penki, tapi dicat dengan furakusu teman-teman. Namanya furakusu, makanya bukan penki, makanya jawabannya salah. Hai. Bài học của chúng ta hôm nay đã kết thúc. Các bạn hãy xem và chia sẻ cho bạn bè cùng xem, và đừng quên like kênh cho chúng tôi nhé. Jadi seperti ini dulu saja teman-teman video kita kali ini. Bila teman-teman tidak berkeberatan, mohon untuk di share, di follow, dan juga di subscribe ya. Arigatou gozaimashita. 以上で今回の勉強会は終わりになります。技能実習生を採用している企業様はこの動画を保存して実習生へシェアしてあげてください。フォローとグッドボタンもよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。